và anh chẳng phụng phẩm bộ mũi phụng bấy và bì sư côn phụng bấy cứ bì rồi hà phụng mùi và anh chẳng bì rồi hà phụng mùi đọc mũi cứ bì rồi hà sập pram và anh chẳng chùm lời để trầm trầu bình dưỡng cứ và chùm lời cổ.